Hello, chào mừng các bạn đã quay trở lại channel của mình. Mình là Cross Sunday và hôm nay chúng ta có một bill phẩm tới từ chị Unicorn Slimes. Theo như mình được biết thì đây là một slime cực kỳ nổi tiếng tại Việt Nam luôn. Và đây mình đạt được một hũ slime trong, một hũ slime basic có được tặng kèm thêm clay và một hũ slime bí ẩn nữa. Về phần extra thì chị ấy có kèm thêm cho mình 2 bịch borax và một cái túi chứa đựng ở trong đó là một cái kẹo và slime care sheet. Đầu tiên chúng ta có Unicorn Tea Time. Đây là một cái slime được mix giữa hai màu, đó là màu xanh và màu tím, mình nhớ là như vậy. Nhưng mà khi mà đến nơi mình thì nó đã bị mixing hết lại với nhau rồi. Nó được tặng kèm thêm một cái clay, nó có màu xanh ngọc, màu tím và màu hồng. Cái slime này theo như mình thấy thì nó có thơm một cái mùi ngọt ơi là ngọt luôn. Và khi mixing lại thì nó có được một cái texture clay có nghiêng về buttery hơn một chút. Và nó có những cái mình không biết giải thích tại sao, nhưng mà những cái đất sét trong đó nó không thể hòa tan được với nhau hay sao ấy. Mà bây giờ khi mà mình voice over thì mình cũng không thể nào mà hòa tan được những cái clay đấy vào trong slime này. Nhưng nó cũng cực kỳ inflate, cực kỳ nhiều. Và mình rất là thích cái điểm đấy ở bất kỳ slime nào. Tiếp theo chúng ta có In Hawaii. Và đây là một dạng slime trong, có tặng kèm thêm 2 cái charm, một cái charm là vỏ sò, một cái charm là con cá. Slime này cực kỳ trong luôn. Và nó cũng cực kỳ đặc. Và mình chạm tay vào cái là mình wow, cực kỳ là đặc luôn. Slime này cũng được ombre giữa hai màu, đó là màu trong và màu xanh. Nhưng mà khi mà đến nơi mình thì nó có một cái màu đã được mixing lại rồi. Mình không hiểu tại sao cả, nhưng mà slime này thì có điểm xuyết thêm những cái hạt charm, những cái hạt fish bowl, những cái hạt ngọc trai và những cái kim tuyến lấp lánh các bạn. Mình có thể nói đây là một cái slime trong đặc nhất mà mình đã từng chơi luôn. Nó rất y hệt như putty vậy đấy. Nó cực kỳ là bong bóng của nó cực kỳ nhiều và nó thực sự hoàn hảo, mình không biết nói gì. Một ý nữa mình quên nói, đó là slime trong của chị Unicorn thì không được xem mùi nhá. Ok, chúng mình sắp sửa đến với slime cuối cùng đấy các bạn. Đây là một cái slime bí ẩn. Nó là một cái slime top full foam và nó có giá là 50.000. Thực sự là rẻ hơn tất cả những slime khác. Kể cả slime 24/7 của chị ấy, mình có chiếu trên màn hình một cái full foam khác mà nó có giá tận 80.000. Wow, cái slime này rẻ vãi. Và đây là một cái slime full top, cực kỳ là nhiều top và nó cực kỳ là crunchy. Trong đó có một cái mùi khoai môn, mình cực kỳ là thích cái mùi khoai môn này luôn ý.
Mình kiểu mình thấy cái mùi khoai môn này nó không quá nồng, và nó như kiểu là khoai môn kiểu mình vừa mới lấy ra luôn ý. Điểm xuyết trong đó có những cái hạt phôm đủ màu, vẫn cực kỳ là ok. Các bạn có thể thấy ở đây không? Mình thấy ở đây một cái mạng nhện, có thể là một cái vỏ của một cái hộp nào đấy, nhưng mà mình nghĩ nó là một cái charm gì đấy, mình không biết nữa. Nếu các bạn thích video này, các bạn hãy like và subscribe cho channel của mình, và hãy follow cái Instagram của mình nữa nha. Bye bye!